Ước tính trong toàn quốc hiện có 650.000 người mắc bệnh glaucom. Các nghiên cứu dịch tễ học cho thấy, mọi người đều có thể mắc bệnh glaucom, đặc biệt trên nhóm đối tượng những người trên 40 tuổi, tiền sử gia đình có người mắc bệnh glaucom, người có nhãn áp cao, tật khúc xạ viễn, cận thị, có tiền sử mắt bị chấn thương, dùng corticoid kéo dài, đái tháo đường, béo phì, tăng huyết áp, rối loạn tuần hoàn hệ thống. Hưởng ứng tuần lễ glaucom thế giới năm nay, các buổi chiều từ 10 ngày 16 tháng 3 năm 2019, Bệnh viện Mắt Hà Nội cơ sở 2 sẽ tổ chức khám mắt miễn phí phát hiện glaucom do tiến sĩ bác sĩ Vũ Anh Tuấn trực tiếp đảm nhiệm cho những đối tượng có nguy cơ glaucom. Glaucom là nhóm bệnh lý thần kinh thị giác tiến triển cấp tính hoặc mãn tính, đặc trưng bởi sự chết dần các tế bào hạch võng mạc dẫn đến những biểu hiện tổn hại đầu dây thần kinh thị giác và thi chướng. Hậu quả cuối cùng của glaucom là mù lòa vĩnh viễn không có khả năng hồi phục. Glaucom cấp, bệnh thiên đầu thống với biểu hiện mắt, nhức mắt lan ra nửa đầu cùng bên, nhìn mờ, nhìn đèn có quầng, mắt đỏ, chảy nước mắt, sợ ánh sáng. Glaucom mãn dấu hiệu đôi khi mắt có cảm giác căng tức nhẹ thoáng qua, cảm giác như có màn sương vào buổi sáng, vùng nhìn thu hẹp dần. Tuy nhiên, nhiều trường hợp không có bất kỳ triệu chứng nào. Bệnh glaucom nếu không được chẩn đoán và điều trị kịp thời, mắt bị glaucom sẽ dần tiến đến mù lòa và vĩnh viễn không có khả năng hồi phục. Người bệnh glaucom phải được theo dõi chặt chẽ suốt đời tại cơ sở chuyên khoa mắt. Nếu bệnh ở giai đoạn sớm có thể khám định kỳ 4-6 tháng một lần. Nếu bệnh ở giai đoạn trung bình nên khám 2-3 tháng một lần. Nếu bệnh ở giai đoạn nặng cần khám 1 tháng một lần. Hiện tại tỷ lệ phát hiện glaucom của nước ta còn thấp. Ngay cả những nước phát triển như Anh, Mỹ tỷ lệ này cũng chỉ khoảng 50%. Như vậy còn có 1/2 số bệnh nhân glaucom chưa được phát hiện và điều trị glaucom. Để hạn chế mù lòa do glaucom và tiến tới mục tiêu của chương trình thị giác 2020 không còn mù lòa do glaucom, Tổ chức Y tế Thế giới và Hiệp hội Glaucom Thế giới đã phát động tuần lễ glaucom hàng năm vào tháng 3 đẩy mạnh các hoạt động thông tin tuyên truyền, nâng cao hiểu biết của người dân về bệnh glaucom.